Ok, chào các bạn. Hôm nay mình sẽ nói về các bạn vấn đề về CPU. CPU thì các bạn nâng CPU vào từng main nó sẽ khác nhau. Mỗi main nó sẽ có một cái socket và có từng đời nó sẽ khác nhau. Thì quan trọng của CPU là nó cùng socket là nó có thể chạy với nhau được chưa? Cùng socket là nó có thể chạy với nhau được. Ví dụ bây giờ mình đang có một con CPU socket 1155 phải không ạ? 1155 G1630 thì cái CPU này là nó có thể đóng vào cái main nào sử dụng socket 1155, nó có thể đóng vào được. Thì nó cùng socket phải không ạ? Thì nếu các bạn không biết thì các bạn có thể lên trang chủ của Intel và các bạn search vào đó dòng main, hoặc là các bạn search vào đó dòng CPU. Search dòng CPU thì ở mục bên cạnh của Intel nó có một cái chữ xem bo mà chủ main motherboard nó có tương thích với các đời main nào và các chipset bao nhiêu thì nó sẽ tương thích với CPU nào, phải không ạ? Thì hoặc là các bạn có thể xem ở trang chủ Intel, các bạn search ra vi xử lý của Intel, ví dụ như Intel G1630 thì các bạn xem ở mục bên cạnh nó sẽ có từng đời main nó sẽ tương thích với những loại main nào, sử dụng chipset Z bao nhiêu. Thường này nó sẽ phân theo đời chipset, ví dụ như chipset Z77 thì nó sẽ Z77 nó sẽ tương thích với dòng chip là chip socket 1155 phải không ạ? Đấy, dòng Sandisk, dòng Sandisk thế thứ 3 của Intel. Bán dẫn thanh bản của nó là 22 nanomet. Đấy, nó có thể search ra như thế. Còn nếu mà bo mạch chủ thì search trên cái hãng của VIA, Topcon, Asus và các hãng khác nữa, NSI đúng không ạ? Thì nó sẽ cũng có như thế, nó sẽ có đời CPU tương thích Core i3, i5 hay i7 hay Pentium hay là Core Celeron thì nó sẽ tự động cho các bạn xem, nó có hết phải không ạ? Thì các bạn gắn vô là nó sẽ được. Ví dụ như bây giờ tôi đang có một cái CPU này, tôi sẽ gắn vô là đây là CPU G thì nó có thể gắn vô với nhau được rồi. Thì các bạn chỉ cần đẩy cái rẫy này vào và thế là xong. Còn nâng cấp CPU ấy, nâng cấp CPU có rất nhiều. Nâng cấp CPU thì rất đơn giản, các bạn chỉ cần main này nó có hỗ trợ CPU lên bao nhiêu. Ví dụ CPU này hỗ trợ lên i7 thế thứ 3 thì có thể lên từ i7 thế thứ 3. Riêng CPU ấy thì CPU có nhiều thế. Có người hỏi là CPU i5 mà tôi cao rồi nhưng mà được chưa? Nhưng mà i5 của nó có nhiều thế, i5 thế đầu, i5 thế đầu là thế 3 số phải không ạ? Thế đầu là thế 3 số, ví dụ như i7 thế 3 số thì nó rất rẻ hơn so với i7 thế 4 số. Các bạn chú ý nhé. CPU thì nó có CPU thế đầu, thế thứ 2, thế thứ 3, thế thứ 4, thế thứ 5 và thế thứ 6. Hiện tại là thế thứ 6 có i7 6700K. Sử dụng đây là 4 mới nhất và có thể tốc độ của nó có thể mặc định là 4 GHz, nó có thể ép sung lên 4.6 4.7 GHz rồi. Được chưa? Còn Core i7 thế đầu ấy là thế 950 hoặc là gì ấy nó có, phải không ạ? Thì các bạn chú ý này, CPU ví dụ CPU của main của mình là 1155 là CPU thế thứ 3 phải không ạ? Thì nó có thể các đời CPU thế thứ 3 nó có thể nâng cấp lên với nhau được, và socket của nó là socket mặc định của nó là 1155 đúng không ạ? Và nó có 1155 chân đấy, 1155 chân, các bạn cứ hiểu tương tự được cả. 1155 hay là 1156 nó đều có. Bên đây 1155 thì gắn vô các bạn có thể chạy những dòng CPU mà nó có hỗ trợ với các bạn là cái socket của nó là 1155 và nâng đời cũng sao. Ngoài ra nó còn có một số dòng CPU, dòng Celeron, dòng Celeron ấy là dòng chuyên cho dân đồ họa ấy. Thì nó còn cũng có dòng E, ví dụ như E1230V V2 chẳng, thường là dòng V2 sẽ là dòng do socket 1155, V3 là dòng do socket 1150, 1230, 1230V3, 1230V3 phải không nhỉ? Phải, đúng nhỉ? 1230V3, 1230V2, 1230. Đúng rồi, 1230V2 đó là dòng do socket 1155, 1230, 1231 V3 thì nó sẽ 1150 sao ấy. Đấy.
Đây là những con CPU kia ấy, thì nó sẽ khác nhau một chút về cái vi xử lý đồ họa. Thì mình không nói về cái chế độ đó nữa, mình sẽ có video sau để nói về cái chế độ nâng cao về CPU cho các bạn xem thì hiệu năng của từng con. Thì đây là các bạn chỉ cần bỏ cái rẫy này ra. Thường ấy, nếu mà dòng main mới các bạn nâng cấp tự động ráp vậy thì không có cửa hàng không ráp cho, các bạn tự mua linh kiện về các bạn ráp. Có chú ý cho mình này, khi đó nó có một chân đế socket CPU nó sẽ gắn ở đây thì các bạn chỉ cần tháo ra và gắn vô là được chưa? Đấy, như thế này này. Thì đây là một cái rẫy của CPU. Đây này mình sẽ gắn vô, mình sẽ tháo ra này. Ít power cái này kéo lại nhìn nhầm đôi khi lúc mình xem. Đây này gắn vô, thường nó sẽ có cái chặn CPU ở đây thì các bạn remove có nghĩa là nó báo là các bạn tháo bỏ cái chặn CPU này để gắn CPU vào. Các bạn không có CPU, các bạn tháo CPU ra thì các bạn cần phải tháo cái chắn socket này ra thì các bạn mới lắp được CPU vào, phải không ạ? Đấy, các bạn tháo ra. Nếu mà thường ấy, đi bảo hành ấy, không có chặn main, không có đế chắn, không có chắn CPU này thì thường họ sẽ không bảo hành cho chúng ta. Nếu các bạn bảo hành cửa một số cửa hàng chính hãng ấy, được ạ, không có chặn main, không có CPU thì họ sẽ không có bảo hành, được ạ. Bởi vì mỗi từng main sản xuất ra thì nó có serial number gắn ở trên cái chặn main hay sao đó. Các bạn chỉ cần gắn vô như thế là được. Nâng cấp, các bạn nâng cấp tương tự, các bạn chú ý nhá, đúng đời là nó sẽ nâng cấp được nhá. Đấy, ok, đây là vấn đề CPU. Còn CPU ok, được rồi. Chào các bạn nhé.